Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vừa dứt cơn hân hoan khi phân thân thứ 3 bắt đầu thai nghén thuận lợi, La Phong quyết định không lãng phí 600 năm chờ đợi mà lập tức lên đường đến tổ thần giáo để tìm kiếm cơ duyên. Hắn bẩm báo với hỗn độn thành chủ rồi thông qua thần quốc truyền tống, thẳng tiến tới Tử Kinh đảo. Tuy nhiên, sự trở lại của Đao Hòa Vương lập tức dấy lên phong ba, khiến Vệ Kính Vương vô cùng căm tức. Hắn ta nghiến răng ngằn lên nói: "Nếu bước vào bất hủ, ta sẽ xin ý cấp trên được đánh hắn đến khi nào mất mạng mới thôi. Ta là sinh mạng đặc thù cao quý cường đại, nếu có chí bảo, ta sẽ tới cướp. Đao Hòa Vương, Trần Diện Tôn giả, hai người các ngươi chờ đó." Về phía La Phong, hắn bỏ ngoài tai mọi lời đồn đoán. Sau 500 năm tiềm tu, La Phong chính thức tiến vào vùng bảo tàng, địa phương ẩn chứa 108 bảo vật vô thượng của tổ thần giáo. Hắn lần lượt thử vận may tại những ngọn núi cao nhất, nhưng liên tiếp thất bại. Chứng kiến một màn này, Vệ Kính Vương đắc ý cười nhạo nói: "Bảo tàng ở ngọn núi cao nhất đã tồn tại từ khi tổ thần giáo mở vùng bảo tàng tới nay. Về phần Đao Hòa Vương, hắn còn kém xa, khẳng định không phù hợp với điều kiện mở vùng bảo tàng đó đâu." Thế nhưng, khi La Phong vừa đặt chân xuống ngọn núi thứ 106, sau hơn 10 giờ tìm kiếm, dị biến bỗng nhiên phát sinh, cả ngọn núi đều bất chợt rung động ầm ầm. Ngũ thải cực quang hồ lập tức xoay chuyển, hàng ngàn sợi cực quang rủ xuống như rèm trâu, không gian ngưng trệ, đá văng tất cả những người thừa kế khác ra ngoài, chỉ giữ lại một mình La Phong. Trong ánh mắt ghen tị đến nổ đống mắt của đám ngoại tộc và sự phẫn nộ bất lực của Vệ Kính Vương, một tảng đá lớn trên đỉnh núi nứt ra. Ngay lập tức, một chiếc nhẫn màu đen xuất hiện. La Phong luyện hóa chiếc nhẫn và phát hiện bên trong là một cổ thuyền dài 12 vạn km, toàn thân tỏa ra ánh bạc vô cùng diễm lệ. Con thuyền này cũng có một cái tên rất hoa mỹ là Ngân Cầu Ảo Ảnh Thuyền. Đây là trọng bảo cao cấp loại cung điện bay, giá trị sánh ngang trí bảo, có khả năng phòng ngự linh hồn và vật chất cực mạnh. Đang trong lúc La Phong cao hứng vì thu hoạch được một món trọng bảo cao cấp thì bất ngờ một luồng cực quang chạm vào La Phong. Ngay lập tức nó truyền đến thông điệp đầy phóng khoáng của chủ nhân cũ: "Nhớ lấy, người cho người bảo vật chính là Tử Chi Chủ." Ha ha ha. Tra xét qua vũ trụ giả định, La Phong bàng hoàng nhận ra Tử Chi Chủ chính là một trong 8 đại thần thú trời sinh đời đầu, một tồn tại nghịch thiên nhưng đã ngã xuống. Hắn quyết định đặt tên mới cho cổ thuyền là Ngân Hà. Kế đến, La Phong lập tức bẩm báo sư phụ. Hỗn độn thành chủ khi nghe đến cái tên Tử Chi Chủ liền cảm thán không thôi. Ông nói cho hắn biết bi kịch của các thần thú trời sinh và thần thú hậu thiên khác nhau rất nhiều. Vây bắt thần thú trời sinh là một lần cơ hội lớn, bởi toàn thân họ đều là bảo vật, sinh ra đã mang định mệnh bị các siêu cường giả săn bắt để tranh đoạt tài nguyên. Tiếp đó, hỗn độn thành chủ cũng nói cho La Phong biết, danh cấp độ sinh mạng đế cao, gấp trăm lần cũng là cực hạn. Muốn vượt qua giới hạn này, chỉ có con đường đoạt giá sinh mạng đặc thù hoặc thai nghén phân thân nghịch thiên, nhưng cái giá phải trả là cực đắt. Chính vì thế, ông khuyên La Phong phải dung hợp huyết lạc tinh đến cực hạn trước khi đột phá bất hủ. Sau khi chia tay hỗn độn thành chủ, La Phong trở về nơi ở, hắn bắt đầu quá trình điên cuồng nâng cao thực lực. Nhờ lợi thế hình thể khổng lồ và dòng tinh huyết tương thích hệ kim, kim sắc tự thù đã dung hợp thành công tổng cộng 380 viên huyết lạc tinh vào các bộ vị cơ thể. Khi kích hoạt huyết lạc lực, toàn thân nó phủ kín lân giáp kim sắc và tơ huyết hồng, sức mạnh bùng nổ kinh người, cảm giác sức mạnh chuẩn xác cỡ 6.400 lần. Con số này vượt xa cả sinh mạng đặc thù độc nhất vô nhị như Trục Trùng Vương. Với bản tôn người trái đất, La Phong gặp khó khăn và kẹt lại ở viên thứ 82, không chấp nhận dừng bước, hắn liên hệ công ty vũ trụ giả định xin 30 giọt thú thần huyết. Sau khi dung hợp thêm 18 giọt, đạt giới hạn tương đương 100 viên, bản tôn La Phong bộc phát khí tức cổ xưa, rốt cuộc cũng lột xác thành công. Dù hiệu quả giảm sút so với kim giác tụ thú, nhưng cấp độ gen sinh mạng cũng đạt tới con số kinh khủng. Hơn 100 năm sau, thời khắc quan trọng nhất cũng đến, quả trứng vàng khổng lồ cao vạn km trong thể nội thế giới xuất hiện những vết nứt, két két, bộp một tiếng. Vỏ trứng vỡ vụn, một người khổng lồ bằng xương bằng thịt bước ra. La Phong mừng rỡ không thôi, hắn phấn khích thốt lên: Lại là sinh mạng loại huyết nhục sao? Ha ha ha, quả thực là lộc từ trên trời rơi xuống, đem cho ta một niềm vui bất ngờ. Phân thân thứ 3 này có thể tu luyện cửu kiếp bí điển, đúng là có tiềm lực vô hạn. Có thể nói, đây chính là bước ngoặt quan trọng nhất của La Phong. Phân thân ma sát tộc là dạng năng lượng, không thể tu luyện cửu kiếp bí điển, nhưng phân thân thứ 3 này lại là dạng huyết nhục. La Phong lập tức đặt tên cho phân thân thứ 3 là U Hải phân thân. Sau khi kiểm tra, hắn nhận thấy sức mạnh và cấp độ gen sinh mạng của U Hải phân thân vào khoảng 300 lần so với bình thường. Con số này tuy thấp hơn thế giới thụ ngàn lần, nhưng chính vì thế mà hắn mới có thể thai nghén thành công. Kế đến, U Hải phân thân ngồi khoanh chân giữa thảo nguyên như một pho tượng thần khổng lồ, bắt đầu cảm ứng những quy luật ẩn chứa trong từng thứ thịt, mạch máu. Rất nhanh, dòng tin tức về hai đại thiên phú truyền vào ý thức La Phong. Thiên phú thứ nhất, hóa hải, có thể trong nháy mắt biến thân thể thành một biển huyết sắc. Thiên phú thứ hai, sáng tạo, khi ở dạng biển huyết sắc, có thể tinh luyện năng lượng, tổ hợp gen để tạo ra sinh mạng mới. La Phong kinh ngạc thốt lên, bí pháp thiên phú mạnh thật, chẳng chắc phải có thể tích lớn như vậy, thể tích nhỏ sao có thể hóa hải chứ? Dứt lời, hắn lập tức thi triển thử nghiệm. U Hải phân thân rất nhanh thi triển bí pháp hóa hải, chỉ trong tích tắc, toàn thân gân cốt, da thịt tan rã trong nháy mắt, hóa thành một biển huyết hồng cuộn trào sóng dữ lơ lửng giữa trời với đường kính ước chừng 10 vạn km.
Ngay khi hóa hải, La Phong cảm nhận rõ rệt khả năng khống chế thời không xung quanh. Đây là một loại thủ đoạn công kích nghịch thiên tương tự như thế giới thụ. Tuy nhiên, niềm vui không được bao lâu thì La Phong nhanh chóng phát hiện ra một điểm bất thường chí mạng. Bí pháp thiên phú hóa hải thì hoặc là hóa hải hoặc là bản tôn, căn bản không thể đồng thời cùng tồn tại. Chỉ có một loại phương pháp mới có thể làm được như Cửu U Chi Chủ. Đó là sự đánh đổi tàn khốc của quy luật vũ trụ. Cửu U Chi Chủ và Hoàng tử lợi dụng phương pháp đặc thù nào đó làm hải dương của họ hóa thành một đại dương không ngừng mở ra, còn cái giá chính là không thể tự chủ di động. Muốn có thần lực vô tận, muốn có thân thể bất tử bất diệt, Cửu U Chi Chủ đã phải chấp nhận biến bản thân thành một đại dương cố định vĩnh viễn, từ bỏ sự tự do đi lại của bản tôn, chỉ dùng phân thân năng lượng để hành tẩu giang hồ. Kết luận này khiến La Phong vừa nhẹ nhõm vì hiểu rõ nguồn gốc sức mạnh, vừa thêm phần kính nể trước sự lựa chọn con đường tu luyện của các bậc đại năng trong vũ trụ. Căn cơ đã thành, với U Hải phân thân mang trong mình tiềm năng vô hạn của huyết nhục sinh mạng và thiên phú thời không, hành trình tiếp theo của La Phong sẽ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.